đẹp thế. Ê, Việt Nam thấy áo này. Việt Nam trước, Việt Nam trước. Việt Nam bắn liều tiếu. Ui giời. Việt Nam trước của anh. Đấy. Đẹp quá. Video chỗ nào quay luôn. Đừng cái này em chị quay chị gửi. Ê, sao lên sáng đấy? Tôi nó bật đèn. Chống nắm nó gì? Việt Nam. Bắn này chắc là bắn khai mạc. Chưa, bắn thi luôn, khai mạc cái gì? Nó vô theo nước tóc. Thi pháo hoa, còn khai mạc bắn pháo hoa đấy, rảnh lắm. Chơi tranh chỗ ơi chị vào Ai lên rồi quay thì phải trả lại đi. nước không được nữa đâu chị ơi. Không có. Không có được thế, đứng đấy là được rồi. Mất chỗ rồi chị ơi, mất chỗ rồi, không có nước là mất chỗ rồi. Một quả này. Thế thì được rửa chân bằng nước em. Đúng rồi, chị đứng thấp thấp thế này đúng là Tết em lên Tết. Vừa đấy ở đây mà. Ôi cái khoảng cách nó xa vậy. Cái nữa đi chứ. Vừa bắn nên là nó lâu chứ nó có bắn liền đâu. Ôi, Cá nhiều cá bơi sông ấy nhở? Đâu thấy gì, bắn hoa hoa thì mới thấy. Cái kia bắn ở dưới kìa, cái dàn. Chuẩn bị nó bay lên trời rồi. Tắt điện bây giờ nó lại bật điện lên rồi. Đéo biết cái nào quay video nữa. Video chấm rồi. Đây. Video chấm đỏ. Rồi, chụp. Cái này mỏi chân quá. Không được, mỏi chân quá. Ôi chị bay trên trời kìa. Ôi sao vừa nãy chị đứng. Tại đứng đây mọi người cứ đẩy em lên, em không có chỗ em đứng. Đứng ra thì đẩy chị. Đúng rồi, đừng đẩy em để em ngồi thấp xuống. Mỏi chân lắm. Em ơi, em có phải là ở Tràng An Ninh Bình không? Cháu Phúc đội không? đội bóng Tràng An Ninh Bình. Chị đang đi Đà Nẵng mà. Em đội Than Quảng Ninh. Than Quảng Ninh luôn. Thế gọi điện cho bố nhá để chị nhắn tin cho. Bảo Phúc có khi hôm nay đi chơi ấy. Để chị nhắn cho nhá. Trong tay. dân. Điều vừa nãy có phải đẹp em không anh ơi. Quay từ từ chưa khi mua bắn là đồ quay lâu. Chiều cao chị quay giới hạn đến nhà chị thấp. Cái này nó bắn theo điệu nhạc. Lúc nào nghe nhạc thì nó bắn. Cái gì mà mọi người rú lên vậy? Bắn cô anh. Ở đây thì Bên nhiều kìa. thôi bắn bên kia. Đẹp nhỉ? Mạng kém lắm chị ạ. Đẹp thế. Đường nước mới tắt đây nhỉ? Đây đẹp nhỉ? Cái đèn đường nó tắt đi đây. Wow, đẹp thế. Để em ngồi lui xuống cho mọi người nhìn. Tại vì Wow. Chắc là đẹp đấy. Đẹp chưa?
mỏi chân quá. Đéo điểm chụp ảnh cho tao xem là được rồi. Cho thằng nào xem. Quay từ xa nó không ra được cái màu của nó nhỉ? Không lên được cái màu kia. Nó cứ trắng xóa. Wow. Cái này mình của đi. Wow. Bên nó đang thành phố nào biết tên. Chứ đâu có theo mà nhìn tầng thấp này là khó nhá. Cứ phải cúi, phải đứng ở ngoài lan can là mình nhìn xuống được. Mới nhìn được. Ôi đẹp nhỉ. Ôi trời. Lên máy quay ấy, nó không lên được cơ, nó cứ trắng xóa. Nó đang có khói nữa. Cái đùa có thế này là mình cứ phải chen chúc nhau nhỉ. Xa là đẹp, bắn đấy khói. Mình chỉ không nghe được cái nhạc theo pháo nó bắn thôi. Sinh ra đứng là nhìn đẹp hơn này. Đang là ngay gần. Wow. Nữa con nữa. Wow. Cái này máy quay mà quay được cả cái này nhờ, cái màu của nó nhờ. Tối này chẳng thấy cái gì, chỉ thấy cái mình cái trắng cái xanh. Chỉ thấy kiểu nó đèn sáng, nó lóa sáng ra thôi. Cái giống mấy cái cây trên Sapa này. Em mỏi chân quá. Thì tụt xuống một tí nữa nó làm cảm ơn nhiều lắm. Chứ nhưng mà cứ đứng lui ra thì mới thụt được. Chồng mê chồng. Rơi hẳn xuống. Những cái bông rủ ấy chị nhỉ? Bông rủ to. Em thấy bắn ở đâu cũng giống nhau, chẳng qua là bắn lâu hay không.
Ở dưới Quảng Ninh mình cứ 5 phút này, 5 phút được quả bông rủ kìa, to đùng. Nháy loạn xịn dầu lên cái này mới này. Nhìn nó mới đẹp nhờ. Ở dưới đấy là phải nước, mình đứng đây không phải nước. Nhìn tiếng nó vang kìa. Mở chân quá. Đẹp nha. Hay Nhà bông tiền đó. cái năng này nó cũng xài cái gác tay. Gần vào đây có tím màu đấy. Đây mấy em à, anh xào bằng chân gì? Chân vuông. Đây giống ấy. Đúng rồi, Tết chỉ là đúng rồi đấy nha. Đường nào Quảng Ninh. Thành phố Hạ Long. Thành phố Hạ Long. Đặt rồi vào bỏ bố đẻ đúng cái đất là nắng này thôi. Không biết đẻ thế nào, đẻ đúng cái đất Thanh Hóa chả có năm nào. Wow. Tôm chặt mồi tay luôn. Đấy, chú chứ hết. Wow. Chiếc xe của Hà Nội nó bắn hết dương lịch đấy còn có chú luôn, mà sao cái này không có chú nhỉ? Bắn đẹp thế nào? Đâu ngồi đâu mà chứ. Wow. Ôi, to chưa? Đấy, nhìn ra. Đẹp này. Đấy.
Wow. Đứng ngồi ra cho chị ấy đứng thấp xuống để ta xem cái nào. Cũng mình cũng đôi tay em này. Em đứng chuẩn bị, em muốn đứng. Đấy, mấy màu luôn. Mấy màu luôn đấy. Không phải cúi đâu mà em ạ. Ôi. Hết chưa? Hết. Bây giờ đến áo. Thân nào? À, thân ái. Chào cái thắng. Thân ái chào Đà Nẵng. Có thế thôi mà chị từ Bắc đến đây để chị xem một thế này thôi. Philip này. Phát Philip này. Toàn thật đến toàn đùa. Đây là pháo hoa ở dưới nhà mình nhá, nó có mấy quả nó hình trái tim nhá, hình mặt cười nhá. Không biết các Việt Nam bắn áo đây. Vẫn còn. Cái này mình nhìn mình có thể cảm nhận cái đẹp. Wow.
Từ đây chị cho chị lên đây này. Em đứng sau chị Thu. Nhưng mà nó vẫn nóng. Ôi em cho vui. Chật đến đây. Chưa. Mà tao làm gì còn đứng sau luôn đi đây chưa chật. Đứng nửa người được mà, đấy đứng đi. Người này to, người này vừa vừa. Đỡ bị cúi. Cúi không? Mình nhường nhìn cái chị tí nữa được rồi. Thằng này đứng nửa người rồi. Anh cầm lên cái gì nó đi kẹp lại bơi luôn. Nước sào được người máy sạc phần nó. Đúng rồi đấy, cầm cái tóc lên thế cho chị với mát quá. Ui rồi mát thế. Tí nữa mà hút nghiện đến cơ mà. Đẹp lắm. Dầm lắm. Đúng rồi, thôi giống chị. Nghiện tốt. Đấy. Wow. Chả nhìn ra. Đúng rồi đấy, từ đó ngồi ở chính khán đài là nhìn ra được hình trái tim. Các hình đúng không? Chẳng qua mình như này là mình nhìn đây, mình nhìn chéo mình không ra được hình. Thế thì chính ra mình không đứng ở đây đâu, mình đứng ở dưới kia được. Kìa, đứa không kìa. Đang bơi kìa. Không, mà nếu mà ngồi bên Bitexco ấy, bên Novotel ấy là bị khói. Mà bên kia khói lắm chị. Không, nhưng mà nếu thế là sau mình sẽ xem mình đứng ở bờ sông bây giờ thì mình sẽ nhìn thấy tấm hình. Làm gì còn đường sâu nữa chị? Để chị mở cái kính đi xem không biết. Ít là có hình đâu. Phải dồn dập này chắc là cuối rồi này. Dồn dập này. Cảm giác như đang nhìn cái dạng hoa kiểu hoa nhí ấy chị nhỉ? Ở đây về hình như này đấy. Ôi giời ơi, đẹp. Nhà nào mà đứng cái màu cái hình nào đưa người ra ăn no khói này. Khói nó mùi này đấy, nếu là ăn nó luôn. Không, Khói ấy. nhưng mà khách sạn nó kín, nó đóng cửa kín không? Nhưng mà nó mờ đâu nhìn được. Nhưng mà nó khói ra nó chả nhìn thấy gì thật. Nó nhìn ra được nó bay. Mình chính là mình đứng ở đây nhìn là đẹp nhất này. Đấy là sướng hướng này. Ô con kia. Không mất tiền. Ôi trời. Sao? Con đưa thuyền, con thuyền. Wow. Kèm. Cái gì đấy? Đây luôn. Làm gì đấy? Cũng như mình thôi. Người ta đừng Đây ngồi. đây có bên trong. Ui. Ôi giời. Wow, nước Ấy ở khói nước lên đấy. Đấy là bàn cuối. Chắc hết rồi đó. Bàn cuối cùng rồi đấy. Nó bắn ở cả giữa sông luôn. Nó tan khói.